thì mình phải hiểu rằng là đối với cái ngôn ngữ thứ nhất hay ngôn ngữ thứ hai, cách diễn đạt của ngôn ngữ thứ nhất và ngôn ngữ thứ hai sẽ được thể hiện rất rõ ở cái utterance này, được chưa? Và cái utterance của mỗi một loại ngôn ngữ ấy, thì nó sẽ được process, nó sẽ được gọi là gì nhỉ? Nó sẽ được xử lý ở trong não bởi các representation, là những thứ gọi là kiểu như là đại diện cho cái hiểu của cái người sử dụng ngôn ngữ ấy ở trong đầu. Có nghĩa là để mà có được một cái utterance bằng tiếng Việt, tức là một cái câu nói bằng tiếng Việt ý, thì bản thân người nói phải có kiến thức về ngôn ngữ tiếng Việt, từ từ vựng cho đến cả các cấu trúc. Is that okay? So they need to have the knowledge of the Vietnamese language system in order to express the utterance here. So the knowledge here, cái kiến thức đó nó sẽ khiến cho mỗi một lần nghe hoặc là tiếp nhận cái câu, bất cứ một câu nào bằng tiếng Việt ấy, nó sẽ trải qua cái quá trình mà người ta xử lý nó ở trong não và hình thành thói quen với cái system này, với cái hệ thống này. Okay? Đấy là cái phần thứ nhất các bạn phải giải thích. Thứ hai là tương tự như thế, để mà produce được một cái utterance ở cái ngôn ngữ thứ hai ấy, thì người user, language user phải có cái kiến thức về ngôn ngữ liên quan đến cái ngôn ngữ thứ hai này, để làm sao có thể truyền tải đến cái ý đó, sử dụng cái system này biến nó thành một cái câu viết hoặc là nói. Tuy nhiên khi chuyển từ cái system thứ nhất sang system thứ hai thì không phải lúc nào nó cũng tương đương, và vì thế cái sự khác nhau giữa cái system thứ nhất và cái system thứ hai nó sẽ tạo ra cái câu, cái utterance ở cuối cùng này nó có được gọi là có được chấp nhận hay không được chấp nhận trong cộng đồng ngôn ngữ thứ hai. Is it okay? Vì thế nên mình mới quay lại với cái câu ví dụ về cái câu câu 1. Không biết nói nào để cho tránh nói ra cả. Thế thì mình mới phân tích từ việc đó, mình mới phân tích là câu đó ở trong tiếng Việt thì nó với cái structure thì nó sẽ bao gồm 2 từ, đúng không ạ? Tuy nhiên nó lại đồng thời là có ý là negative command to tell the other person to shut up. Thế thì để mà produce được cùng tất cả những cái sense của nó ấy, sang ngôn ngữ thứ hai ấy, thì người ta phải hiểu được rằng là không có equivalent giữa cái câu đó của tiếng Việt và câu đó của tiếng Anh. Và nếu mình dùng equivalent, tức là mình dịch từng từ một, thì nó sẽ dẫn đến là người Anh người ta sẽ không hiểu ý của mình khi mình nói câu đó là close your mouth. Is it clear? Đấy, nó hơi dài dòng một chút nhưng mà các bạn phải giải thích được cái quy trình này. Xong rồi nhớ rằng là cái source language representation này nó chính là cái language system of L1. Còn cái thứ hai là target language representation là language system of L2. Cứ nói thế là được, không cần phải word hay là syntax gì cả, chỉ là language system. Và cái utterance này nó là cái production, language production made by the language user. Is it clear now? Được chưa ạ? Any questions so far? Đấy, thế nên là cái câu hỏi cái bài này có khả năng sẽ là một trong những cái câu hỏi mà tôi sẽ hỏi. Cái này tôi sẽ nói chắc. Nhưng có điều là các bạn phải chú ý rằng là khi mà mình giải thích nó ấy, thì mình phải giải thích nó để hiểu được cái ý nghĩa của cái đồ hình này. Và tôi cũng hiểu rằng là cái buổi hôm trước thì chúng ta thì cũng hơi vội, nên là có thể là cái phần giải thích này nó cũng chưa tường tận lắm, thì hy vọng rằng là cái việc làm bài này bây giờ nó đã trở nên rõ ràng hơn. Is it? Okay. Yes. Đây nhá, nhớ rằng là bên này nó là L1 và bên này nó là L2. Thế thì bất kỳ một cái production nào ấy nó cũng sẽ phải được process, từ là process nhé, process thông qua một cái language system nằm ở trong đầu của người nói. Okay, in the mind of the language users. Và cái này là nó chính là cái knowledge of language này. Thế thì cái knowledge of language of L1 này nó tương đương hay không tương đương với cả cái
cái knowledge of language in L2 thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng của cái utterance L2. Okay, that's it. Ôn lại một chút nhé. Thế bây giờ nào, bây giờ các bạn, mô hình Truman thì ý nghĩa của nó là gì nhỉ? Thì người ta đang, tại vì này không có một cái single theory nào có thể giải thích được tất cả mọi việc, nên là để mà hiểu được đầy đủ thì người ta với mỗi một vấn đề thì người ta đều phải giải thích nó theo một cái đồ hình hay một cái hướng dẫn nhất định, một cái lý thuyết riêng. Vì thế là việc của chúng ta để chúng ta học được toàn bộ cái field này thì chúng ta phải hiểu được cái cách kết nối kiến thức với nhau. Ok, và với cái ý của Kumin thì ý là họ là gì nhỉ các bạn nhỉ? Rồi ạ. Very good. Very good, exactly. Now, maybe you did not hear what your friend said. It's just like the meaning of Kumin's iceberg, model of language interdependence. Now, the word interdependence, that means language 1 and language 2 can depend on each other. And you just have to rely on one, then you can learn the second. So we see that two languages share something in common. And the thing in common here is something we can take advantage of. So we only have to focus on the differences to learn. Is that okay? Just that. So this kind of hypothesis help us to form the ground for contrastive analysis in a way that we can save the time. We can save the time learning by erasing the similarities and only focusing on the differences to learn. And that's how we can learn faster the new language. That's the meaning of Kumin. Okay? And the second one here is, again, the highlight by Gus and Bernie to say that you have to be very careful when you compare the system of two languages, because elements that makes the two systems different will affect the quality of the language produced. Clear? So we have the third one. This is the reason why Brown explained it further. He said that this is the reason why when you make use of the similarities, you have to identify clearly what can be transferred from one language to another language. If we have some positive transfers, that means they can help us learn faster. So you can delete this part and save the time. However, we do have some negative transfers from our habits in learning the first language to the second and affects the second learning. And there are two kinds of negative transfers. The first one is overgeneralization, something you think that you know already, and then you neglect learning, and that's how you make mistakes. And the second one is interference, is when this is the new skills to be developed, and because it's new, it takes a lot of time to learn. Is that clear now? So all of these three models form the ground for contrastive analysis. We do the analysis of two languages because we want to find the similarities and the differences. And after we identify the similarities and differences, we focus more on the differences and identify if the differences will cause interference or not. Also, we do not neglect the similarities because similarities can even lead to overgeneralization, and we might make mistakes because of that. So that's the meaning of contrastive analysis, and that's how we do it. Is it okay? Đã rõ hơn chưa các bạn? Ý nghĩa của cái contrastive analysis là nó nằm ở trong cái hiểu cả ba cái model này.
Sau khi các bạn đã hiểu được nó rồi thì đến bước tiếp theo buổi ngày hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào phương pháp làm. Is that okay? Good. Now, any further questions? Đó, thế nên là việc ôn tập là việc rất quan trọng mà I'm very happy that